không muốn nhìn em khóc. Anh thấy nhớ mùi hương quen của một nhành hoa cài trên tóc. Lành say đắm cả rừng cây nên là ngày không còn thương nhóc. Khi thế giới này ngừng quay. Xin chào các bạn, đã khá lâu rồi thì mình mới đăng một vlog trên kênh. Hôm nay thì mình cùng với gia đình sẽ đi từ sân bay Tân Sơn Nhất thành phố Hồ Chí Minh đến sân bay Đà Nẵng và sẽ ở lại đó trong 4 ngày. Thời điểm mình đi là vào năm 2022, lúc đó cũng chưa phải là hè nhưng sân bay đã rất đông khách, dù chỉ mới tầm 6 giờ 45 sáng mà thôi. Vì đã trả thêm tiền cho Priority Check-in hay check-in đầu tiên khi đặt chỗ trên Viettravel nên tuy là hàng ở khu check-in vào sáng sớm là khá dài, nhưng việc ký gửi hành lý và in vé đã không mất quá nhiều thời gian. Sau khi hoàn tất các thủ tục lấy vé và gửi hành lý thì mình nhanh chóng đi lên khu vực kiểm tra an ninh tầng trên. Vé của Viettravel Airlines được thiết kế khá đẹp và phong cách. Xin lỗi các bạn vì mình phải che lại do vé có chứa thông tin cá nhân của mình nha. Ghế của mình là bên cạnh cửa sổ. Cổng lên máy bay của mình sẽ là cổng số 3 và hành khách sẽ di chuyển ra tàu bay bằng xe buýt. Các bạn nhớ khi đi bằng nội địa bằng đường hàng không thì nên ra sân bay tốt nhất là 2 tiếng trước giờ bay, vì việc check-in và kiểm tra an ninh sẽ có thể đông không lường trước được. Vì gia đình check-in khá sớm nên thời gian chờ đợi cũng sẽ lâu hơn, nên mình đã tranh thủ thời gian dạo một vòng khu vực chờ ở ga nội địa của sân bay để khám phá các cửa hàng xung quanh. Đây, chuyến bay VU672 khởi hành lúc 8 giờ 30 và thời điểm mình đang ngồi chờ ở cổng boarding thì chuyến bay chỉ mới giai đoạn check-in, hơi chậm hơn so với mình dự kiến. Ở khu vực chờ của ga nội địa sân bay Tân Sơn Nhất thì có khá nhiều quán ăn như Burger King, gà Popeyes và các cửa hàng bán đồ lưu niệm. Có cả cửa hàng bán Nike luôn đấy các bạn. Tới giờ lên máy bay, mình và gia đình may mắn khi đã đứng xếp hàng chỉ ngay sau một gia đình khác và nhanh chóng đi xuống cầu thang để ra cổng lên xe buýt. Xe buýt cũng tới rất nhanh và mình cũng ráng lên sớm để tìm chỗ phù hợp cho việc quay khung cảnh sân đỗ của sân bay Tân Sơn Nhất. Như các bạn thấy thì tuy mình hơi bị ép vào bên phải xe nhưng đứng ngay cửa sổ xe là có thể quay được rồi, nên coi như hy sinh một xíu để có thể quay được toàn cảnh sân đỗ máy bay vậy. Phải nói rằng sân đỗ của sân bay Tân Sơn Nhất đa dạng các hãng hàng không và các loại tàu bay như Vietnam Airlines, Qatar Airways và hình như còn có cả Emirates luôn các bạn ạ. Ấn tượng nhất đối với mình thì chắc là Korean Air Cargo đang được chất hàng lên. Và trên đường ra tàu bay của Viettravel Airlines thì mình cũng được chứng kiến tàu bay A320 Neo của Bamboo Airways được sơn livery đặc biệt Fly Green. Không biết có ai đã được đi tàu bay này chưa nhỉ? Chứ mình thì chuyến về đã không được rồi. Trong tầm mắt mình chính là tàu bay mà mình sẽ đi ngày hôm nay. Đó là một chiếc A321ceo mang số hiệu VNA278, là một trong những tàu bay đầu tiên của Viettravel Airlines. Theo mình thấy thì ghế ngồi của tàu bay được thiết kế khá là tỉ mỉ so với VNA288. Trên chiếc A321 sẽ có 3 dãy ghế dành cho khách hàng Priority, còn những ghế có tựa đầu trắng sẽ dành cho khách Eco. Đây chính là vị trí ngồi của mình và kế bên chiếc A321 của Viettravel Airlines là một chiếc A321 của Vietjet mang livery cơ bản. Khoảng cách để chân giữa các ghế là vừa đủ cho một người 1m73 như mình.
Ở đằng trước ghế có hướng dẫn thoát hiểm khẩn cấp cũng như thực đơn trên chuyến bay. Các bạn lưu ý là thức ăn nóng cần phải đặt trước, còn snack và thức uống thì các bạn có thể đặt ngay khi máy bay đã đạt độ cao ổn định nha. Không lâu sau khi mình đã ổn định chỗ ngồi thì máy bay bắt đầu đẩy lùi và di chuyển ra đường băng. Chỗ đó thì các tiếp viên sẽ bắt đầu thực hiện hướng dẫn an toàn bay. Các anh chị tiếp viên phải gọi là rất chuyên nghiệp luôn. Một lúc sau khi máy bay đã đạt độ cao ổn định, các anh chị tiếp viên bắt đầu phục vụ thức ăn và nước uống trên chuyến bay. Hành khách nếu đã đặt trước sức ăn nóng cho chuyến bay thì chỉ cần đợi tiếp viên xác nhận và phục vụ là xong. Còn đối với mình thì mình đã đợi xe đẩy tới vị trí ghế ngồi và order một ly cà phê đen nóng vì sáng vội quá, chưa kịp uống gì để tỉnh táo cả. Sau khi quá trình phục vụ thức ăn và nước uống hoàn thành thì mình chủ yếu nghỉ ngơi và tranh thủ quay một xíu khung cảnh trên tầng mây. Vietravel Airlines có một tiết mục rất hay trước khi máy bay hạ cánh, đó chính là hướng dẫn viên giới thiệu về điểm đến của hành khách. Phải gọi là có những điều mà mình bây giờ mới biết về thành phố Đà Nẵng. Rất tiếc là mình không quay được vì lúc đó ly cà phê đen bắt đầu hiệu nghiệm và có thể gọi nó như là ly cà phê định mệnh vậy. Sau khi tiếp đất an toàn thì tiếp viên cũng thông báo hành trình chuyến bay và máy bay cũng bắt đầu di chuyển vào sân đỗ của sân bay Đà Nẵng. Thời tiết ở Đà Nẵng lúc đó rất mát mẻ và ít nắng, chủ yếu là nhiều mây. Lúc này thì các bạn có thể bắt đầu sử dụng thiết bị di động cũng như chuẩn bị rời máy bay, nhưng tốt hơn hết là đợi máy bay dừng hẳn thì mới nên di chuyển ra khỏi ghế nha các bạn. Ở cả hai sân bay thì hành khách đều được trung chuyển bằng xe buýt chứ không dùng ống lồng. Sau khi di chuyển vào sân bay thì mình nhanh chóng ra băng chuyền nhận hành lý. Hôm đó thì mình nhận hành lý ở băng chuyền số 3, khá gần cửa ra vào của sân bay. Và cảm ơn các bạn đã theo dõi vlog hành trình đi ra Đà Nẵng này. Vlog tiếp theo sẽ là những điểm tham quan mình đã đi ở Đà Nẵng vào ngày thứ nhất, cũng như khám phá phố cổ Hội An. Các bạn nhớ đón xem nhé. Hãy để lại một like, share và subscribe cũng như bật nút chuông thông báo để không bỏ lỡ các video tiếp theo. Hẹn gặp lại các bạn.